Đồng chí hướng dẫn tôi là khi mà bước xuống thì mình dò thì mình dùng cái mũi chân mình dò. Với mũi chân trái thì tôi dò được, nhưng chân phải tôi bị sưng quá cho nên tôi đụng thì nó đau. Vậy đồng chí có thể cho tôi bò từ ở đó tôi bò qua đây để mà tôi hoàn thành nhiệm vụ được không ạ? Lê Dương Bảo Lâm thì cái miệng hay lắm. Ai mà than cái cứ nghĩ đi. Biết về vậy, biết đau đớn vậy thôi, không chịu được áp lực, không chịu được đau đớn thì thôi, ta nghĩ đi. Mà đồng chí Lâm vậy đó. Trả lời ý kiến của đồng chí Lâm, quá trình thực hiện nhiệm vụ, vị trí khu vực nước sâu cao ngang so với tầm người khoảng từ 1m đến 1m2. Các đồng chí không thể thực hiện động tác bò thấp hoặc động tác lê. Các đồng chí chỉ có thể thực hiện động tác khom chiến đấu. Các đồng chí rõ chưa? Rõ.